Bạn đã bao giờ ngước nhìn bầu trời trắng vắng và tự hỏi loài sinh vật nào thực sự làm chủ không trung chưa? Chúng ta thường nghĩ đến các loài chim, bộ lông lộng lẫy và dáng bay uyển chuyển là những bậc thầy của bầu trời. Nhưng nếu tôi nói với bạn rằng, trong vương quốc rộng lớn của động vật có vú, một nhóm động vật thường đi bộ, chạy hoặc bơi, lại có một loài đã chinh phục bầu trời đêm thì sao? Sinh vật này không phải là chim, cũng không phải là côn trùng. Nó là một loài động vật có vú máu nóng, sản xuất sữa, giống như chúng ta, nhưng nó sở hữu một kỹ năng khiến nó khác biệt với tất cả các họ hàng động vật có vú khác. Nó đã đạt được khả năng bay thực sự, một kỳ tích đã mê hoặc các nhà khoa học và người kể chuyện trong nhiều thế kỷ. Loài vật mà chúng ta đang nói đến, tất nhiên, là loài dơi. Khi chúng ta đi sâu hơn vào thế giới của loài dơi, chúng ta sẽ khám phá những bí mật đằng sau khả năng bay đáng kinh ngạc của chúng. Nhắc nhở chúng ta rằng, thế giới đầy những điều kỳ diệu đang cho được khám phá. Khi chúng ta nói về việc bay trong thế giới động vật, điều quan trọng là phải chính xác. Nhiều loài động vật có thể lướt hoặc nhảy trong không khí, nhưng điều này không giống với việc bay thực sự. Bay thực sự có động lực liên quan đến việc sử dụng cánh để tạo ra lực nâng và lực đẩy, cho phép một con vật tự đẩy mình lên cao và về phía trước, duy trì độ cao và điều khiển một cách có kiểm soát. Trong số tất cả các loài động vật có vú trên trái đất, từ loài chuột chùi nhỏ nhất đến cá voi xanh khổng lồ, chỉ có một nhóm duy nhất đạt được khả năng đáng chú ý này. Sự khác biệt này chỉ thuộc về loài dơi, thành viên của bộ khoa học Chiroptera, dịch từ tiếng Hy Lạp có nghĩa là tay cánh, dơi, mặt khác, tích cực vỡ cánh để tạo ra các lực khí đồng học cần thiết cho chuyến bay bền vững. Bước nhảy vọt tiến hóa để bay có động lực là một sự kiện trọng đại. Ngày nay, dơi chiếm khoảng 1/5 tổng số loài động vật có vú đã biết, như một trong những kẻ chinh phục bầu trời thực sự của tự nhiên. Bí mật về chuyến bay của loài dơi nằm ở giải phẫu phi thường của đôi cánh của chúng. Cánh của loài dơi không được làm bằng lông như cánh chim. Thay vào đó, nó là một chỉ trước đã được biến đổi của động vật có vú, một cấu trúc tương đồng với cánh tay và bàn tay của con người. Các xương được kéo dài đáng kể, đặc biệt là xương bàn tay, xương ngón tay. Hãy tưởng tượng các ngón tay của bạn kéo dài gần bằng chiều dài toàn bộ cơ thể bạn. Kéo căng trên khung xương này là một màng da mỏng, linh hoạt và mạnh mẽ gọi là màng cánh. Màng này là một mô sống giàu mạch máu, giàu dây thần kinh và giàu cơ bắp. Điều này cho phép loài dơi cảm nhận luồng không khí trên cánh và thực hiện những điều chỉnh nhỏ về hình dạng. Khả năng thay đổi độ cong của cánh trong thời gian thực mang lại cho dơi sự cơ động đáng kinh ngạc. Loài dơi phát triển các cơ ngực cực kỳ mạnh mẽ. Những cơ này gắn vào xương ức có gỗ giống chim và chịu trách nhiệm cho nhịp đập mạnh tạo lực nâng và lực đẩy. Tim dơi có thể đập hơn 1.000 lần mỗi phút khi bay. Đó là một kiệt tác của tiến hóa, một biến đổi từ cơ thể động vật có vú tiêu chuẩn thành cỗ máy bay chuyên biệt. Khi quan sát các loài động vật di chuyển trong không khí, thật dễ dàng để gộp chung chúng lại thành những loài biết bẩy, nhưng cơ chế chúng sử dụng có thể, thành thật mà nói, khác biệt cơ bản. So sánh rõ ràng nhất đối với loài dơi là loài chim, vì cả hai đều có khả năng bay thực sự, có động lực. Tuy nhiên, đôi cánh của chúng được cấu tạo và hoạt động theo những cách thức sự khác biệt. Cánh cửa loài chim là một cánh máy bay cũng nhắc được tạo thành từ lông gắn vào một bộ xương cánh tay và bàn tay hợp nhật, rút ngắn. Sự khác biệt thậm chí còn rõ rệt hơn khi chúng ta so sánh dơi với các loài động vật có vú lượn như sóc bay, colugo, vườn cáo bay. Những loài động vật này hoàn toàn không bay. Chúng thực sự là những vận động viên nhảy dù chuyên nghiệp. Chúng có một màng cánh, nhưng nó chỉ là một nếp gấp da đơn giản căng giữa các chỉ trước và sau của chúng. Chúng luôn di chuyển từ độ cao cao hơn xuống độ cao thấp hơn, sử dụng trọng lực làm động cơ. Do đó, tuyên bố của loài dơi là loài động vật có vú duy nhất biết bay là hoàn toàn chính xác. Đã tiến hóa các đặc điểm giải phẫu và sinh lý phức tạp cần thiết để chủ động tự đẩy mình trong không khí. Củng cố vị thế của chúng là những người tiên phong thực sự của không trung. Ngoài khả năng bay hấp dẫn, loài dơi còn đóng một vai trò không thể thiếu trong việc duy trì sức khỏe và sự cân bằng của các hệ sinh thái trên toàn thế giới. Một trong những đóng góp quan trọng nhất của chúng là vai trò kiểm soát dịch hại tự nhiên. Phần lớn các loài dơi là loài ăn côn trùng, và sự thèm ăn côn trùng của chúng phải nói là rất lớn. Một con dơi có thể tiêu thụ hàng nghìn côn trùng chỉ trong một đêm. Mỗi bướm đêm bồ cánh cung, một đàn dơi lớn có thể nuốt chửng hàng tấn côn trùng trong suốt một năm. Dịch vụ kiểm soát dịch hại tự nhiên này mang lại lợi ích kinh tế to lớn. Ngoài việc ăn côn trùng, nhiều loài dơi ở vùng nhiệt đới và sa mạc là những loài thu phận và phát tán hạt giống quan trọng. Long-nosed bat hovering at night, tongue extended to drink nectar from cactus flower. Trong khi ống và bướm làm việc vào ban ngày, loài dơi ăn mắt hoa tiếp quản vào ban đêm. Chuỗi xoài cây thùa khi chúng di chuyển từ hoa này sang hoa khác,
Để uống mặt hoa, chúng chuyển phần hoa, đảm bảo cây có thể tạo ra quả và hạt. Loài dơi ăn quả rất cần thiết cho sự tái sinh của rừng. Chúng ăn quả và sau đó bài tiết hạt giống ra xa cây mẹ, giúp phân tán chúng trên khắp cảnh quan và trồng cây mới. Loài dơi là loài chủ chốt trong nhiều môi trường. Chúng thực sự là những người bảo vệ thầm lặng có cánh cửa màn đêm. Bất chấp tầm quan trọng về mặt sinh thái, dơi nằm trong số những loài động vật bị hiểu lầm và bị đối xử bất công nhất trên hành tinh. Trong nhiều thế kỷ, văn hóa dân gian văn học, văn hóa đại chúng đã miêu tả chúng là những sinh vật nham hiểm của màn đêm, gắn liền với bóng tối. Một huyền thoại phổ biến, tất cả dơi đều là ma cà rồng hút máu. Trên thực tế, trong hơn 1.400 loài dơi, chỉ có 3 loài dơi ma cà rồng, và chúng sống độc quyền ở Trung và Nam Mỹ. Một nỗi sợ hãi phổ biến khác là dơi hung dữ và thường xuyên tấn công con người. Điều này không thể xa rời sự thật hơn. Dơi thường là những sinh vật nhút nhát, hiền lành, thích tránh xa con người hoàn toàn. Một con dơi sẽ không lao xuống để vướng vào tóc bạn. Đây là một sự bịa đặt hoàn toàn. Phần lớn dơi tập trung vào việc tìm kiếm côn trùng, trái cây, mắt hoa, và chúng không quan tâm đến con người. Những lo ngại về bệnh tật, đặc biệt là bệnh dai, cũng góp phần vào nỗi sợ hãi về dơi. Các nghiên cứu đã chỉ ra rằng chưa đến 1% quần thể dơi bị nhiễm bệnh. Sự thật về loài dơi rất rõ ràng, chúng không phải là những sinh vật đáng sợ, mà là những đồng minh cần được bảo vệ. Những loài động vật có vú biết bẫy độc đáo này đang đối mặt với những mối đe dọa chưa từng có từ các hoạt động của con người. Mất môi trường sống là một trong những mối nguy hiểm đáng kể nhất. Khi rừng bị chặt phá để phục vụ nông nghiệp và phát triển đô thị, loài dơi mất đi những nơi trú ẩn và kiếm ăn thiết yếu. Một mối đe dọa nghiêm trọng khác là một căn bệnh được gọi là hội chứng muỗi trắng đã tàn phá quần thể dơi trên khắp Bắc Mỹ. Bảo vệ những sinh vật quan trọng này đòi hỏi nỗ lực phối hợp từ tất cả chúng ta. Các tổ chức bảo tồn đang làm việc không mệt mỏi để nghiên cứu quần thể dơi, bảo vệ môi trường sống quan trọng. Chúng ta có thể hỗ trợ những nỗ lực này bằng cách quyên góp hoặc tình nguyện. Một trong những hành động đơn giản và hiệu quả nhất là lắp đặt một nhà dơi trong sân nhà bạn. Điều này cung cấp một nơi trú ẩn, nhân tạo an toàn cho dơi, khuyến khích những loài kiểm soát dịch hại tự nhiên này đến ở. Chúng ta phải vượt qua những huyền thoại lỗi thời và chấp nhận sự hiểu biết khoa học về tầm quan trọng của chúng. Chúng ta có thể nuôi dưỡng một nền văn hóa đánh giá cao và tôn trọng những kỳ quan có cánh này. Đảm bảo rằng những đôi cánh yên lặng, bay lượn của những người bạn động vật có vú của chúng ta sẽ tiếp tục tô điểm cho thế giới của chúng ta trong nhiều thế hệ tới.